Bí mật, 7 cái tên mang lại sự giàu sang phú quý. Bạn hãy chọn để đặt tên cho con yêu của mình nhé. 1. Tên Lộc. 2. Tên Xuân Trường. 3. Tên Thùy Chi. 4. Tên Phương Hằng. 5. Tên Minh Ngọc. 6. Tên Huy Hoàng. 7. Tên Tiến Đạt.